ở miền Tây ấy thì mỗi lần mà có đám giỗ, đám hỏi, đám cưới hoặc là đám thôi nôi á, thì mấy cô mấy dì sẽ tập trung lại cái nhà đám đó, sẽ kiểu mỗi người sẽ phụ là một món, nấu bánh, nấu trái, nấu xôi, rồi mần thịt heo phụ nè. Nên mỗi lần mà nhà ai có đám tiệc thì trước cái ngày đám nó sẽ rất là vui và không khí rất là náo nhiệt. Cô thấy không, cái cục đạn mà ông công phu làm đó, cái dưới này lại trên này miệng nhỏ dưới này nè, cái này là cái túc ti đạn M72 của Mỹ rồi đó. Dạ. Con thấy không? Dạ. Rồi con hỏi luôn cái cân này từ bao đời rồi cô? Thì cũng thời đó luôn. ổng làm hồi đời cho mẹ tới giờ đó. Dạ. Mẹ mà làm hồi đó mẹ chuyên môn làm bánh mà. Dạ. Làm bánh ai đặt bả cũng làm, rồi ai cũng làm, rồi bả qua đời đó. Dạ. Cô sạch. Cô lấy luôn. Cô lấy luôn. Ở nhà có còn thương nhiều. Mình xe ra mình làm một cái trước hả cô? Xe ra làm một cái trước không. Đó, cô sẽ xe ra rồi cô chất lên cái nắp dung, xong rồi bỏ vào trong kia để mà nướng cái bột cái trước. Sau khi mà nướng cái bột cái thì cô bắt đầu lấy ra. Mọi người thấy nó nở bự hơn không? Sau mình lại bỏ một cái đợt bột cái thứ hai vô. Một lần vậy mình phải bao nhiêu bột cái mới đủ cô? Một lần vậy phải nướng 2 dĩa bột cái. 2 dĩa bột cái cho 1,2 kg bột. Rồi cô sẽ bỏ bột cái chở ngược vào trong bột. Hết rồi nè. Xong lại nhồi tiếp. Cô nói là bột cái này nó sẽ giúp cho cái bánh nó gọn, nó không có bị tưa đầu. Cô Tám cô đi về nhà lấy cái sửng nướng của cổ rồi, cổ chê cái nắp dung này nướng lâu, cho nên bây giờ mình ngồi mình bóp thay cổ. Rồi bây giờ nó đã lắm, nó kiểu nó xốp mà nó cứ mịn. Lát nữa sẽ bỏ thêm nước cốt dừa vô, rồi xong rồi bỏ vô cái khuôn để mà đóng. Cái bánh sùng này làm rất là kỳ công nha. Hồi nãy lúc mà cô Tám cổ nhồi bột, nhồi cho xong cho nhuyễn cái bột với lại đường, xong rồi lại lấy một ít bột cái ra nướng cái bột cái đó, xong lại lấy bột cái nó bỏ vào trong bột này nhồi tiếp, xong rồi nhồi cho cái nhuyễn cái bột cái với lại cái bột này, xong một hồi nữa lại bỏ nước cốt dừa vô lại nhồi tiếp cho nó nhuyễn một lần nữa, xong mới đem ra nướng. Thành ra là cái bánh này mình nói thật luôn là ăn thì nhanh chứ mà làm một buổi trời, nửa ngày trời chưa chắc làm xong. Mỏi tay quá. Công nhận mấy người mà làm bánh truyền thống thật sự phải rồi, tay phải lực dữ lắm. Ê, cô Tám qua rồi kìa. Đâu cô, cái nắp của cô sao đâu? Trời đất ơi, cái nắp này cũng mấy chục năm rồi nè. Dạ, cũng là gia truyền luôn. Cũng gia truyền của cha với cô. Bây giờ cô sẽ quết một xíu dầu lên trên cái nắp dung. Rồi cái này để sao đây? Ở bên đây mọi người có thể thấy. Đấy, cái bộ để mà để cái khuôn này lên, một hồi mình ép ra cái bánh này. Nè, thấy chưa? Dạ. Cái này là cái bề xuống dưới nè, đó mình nướng cái bề này xuống dưới cái mâm, còn cái này là lên trên. Dạ. Nó có gai đó, đó thấy không? Mà cái nào con cũng phải tha cái nấy này cho tha dầu lại hết. Tha dầu lại hết cho nó mình gì nhẹ ép chứ không phải gì. Dạ. Với lại nó đỡ dính hả? Rồi ép tới đâu mình cắt tới đó hả cô? Ui. Đâu bắt gì, lấy cái gì hết? Nè không nè, bà lại bà ép đi, tôi bắt thử đây. Ôi đẹp quá vậy, nó ra thành từng khú từng răng luôn nè. Con cứ tưởng nó chỉ là răng ngôi sao trơn thôi chứ. Ép đi, rồi ép tới sát xuống đi, ép đại sát xuống luôn đi. Đó. Rồi. Mình lấy cái này lên rút cái này ra. Rồi. Là được một cục. Con cứ tưởng nó chỉ ra cái ngôi sao suông thôi, đây nó ra răng luôn. Coi lại cái khuôn. Xuất sắc quá. Bởi vì nó ngộ mới làm cho mấy chú coi nè.
Xếp một mâm nhìn thấy ham thiệt á. Vậy chứ con thấy vậy tỷ người, hai người sao mà làm được? Dạ, cái này phải ít nhất 2 người. Sao mà được đâu. Hai người cô ép rồi hết rồi cô mới nhớ. Dạ. Còn dính à? Khi mình gỡ ra mình sẽ thấy nó có rất là nhiều bột còn dính vào trong cái khuôn, thì mình phải cạo nó ra. Mình phải cạo nó ra cho nó hết. Nó ra nhầu là ép tiếp. Dạ. Lấy cái muỗng này cạo hết mấy mẻ bột này ra, xong lại tha dầu. Cạo riết mà cái này nó mòn luôn. Nó mòn luôn, lâu dữ rồi mà. Cái hàm thì trời. Đúng là làm đã đời có nổi cái khúc ép này là ham nhất thôi. Cái đoạn mà nhồi bột thấy cực dữ hần. Đây. Như mấy con sâu tầm á ha. Bớt lửa thêm nằm rồi để mình chấm. Để lên trên, để vòng vòng, đừng để sát vô, để vòng vòng rồi. Con dở đi, dở để qua đó đó. Ôi, nó ụp một cái là nhịn ăn á. Để qua cái này nè. Ôi, nở bự chà bá luôn kìa. Này là y chang con sâu rồi đó nha. Sau khi mà những cái bánh này, sau khi mà những cái con sùng này đã chín rồi thì để mà lấy ra dễ dàng nhất thì thường mọi người sẽ làm sao? Mọi người sẽ bóc từng con đúng không? Nhưng không, tại vì mấy con này rất là xốp và giòn nên bóc từng con nó rất là dễ bể. Thành ra là để mà nhanh thì thường mọi người sẽ sử dụng bạo lực với mấy con quỷ này. Mình sẽ dỡ nó lên, mình thả nó xuống. Đó, xong nó rớt ra, đổ vô. Bây giờ bóc tiếp. Đó, bóc, bỏ vô. Xong, rất là nhanh. Xong bây giờ mình cạo cái này đi rồi mình thoa dầu lên mình nướng tiếp. Bây giờ mình sẽ ăn thử một cái, mọi người thấy nó giống không? Nó giống con sâu không? Ôi da còn nóng, nó còn đang dính. Nó giòn quá hả cô? Đó. Nó kiểu xốp xốp giòn giòn, vẫn còn đang rất là nóng, nhìn giống như con sâu tầm vậy đó. Ở đây thì mấy cô gọi là bánh gai này, hoặc là gọi là bánh con sâu cũng là nó. Thơm mùi nước cốt dừa ha. Ở ngoài rất là giòn, ở trong thì lại xốp xốp, béo béo. Hay ha, đúng là vừa đủ đường luôn á. Cái này là mùi vị bánh tuổi thơ của mình thời xưa. Hồi xưa giờ con chỉ ăn được bánh này ở ngoài tiệm thôi, ngoài tiệm tạp hóa người ta bán không, thì nó không có thơm như là mình vừa mới nướng xong như vậy. Nó không có ngon như mình nướng đây. Nó mặn, nó không có thơm, bị gì nó nhồi ít nước cốt mà anh để bột. Dạ. Cái này thơm. Mình mặn nó đủ nước cốt mà nó đủ chất lượng, nó ngon ha. Cái gì quýt? Mày ăn không? Ở đây bạn Thời đang làm đồ ăn. Có cái này là tôm đất hay tép? À, tép bạc gan. Canh gì vậy? Hôm nay bạn Thời nấu canh xương heo với lại
đu đủ với lại sáo bấu. Sáo bấu là cái củ cải trắng muối á, một trong những cái món mà rất là phổ biến ở miền Tây. Bây giờ thì mọi người sẽ ăn cơm trưa đã, xong rồi mới xuống làm bánh tiếp. Làm bánh xuyên sáng tới chiều luôn. Đây là canh sáo bấu với lại đu đủ và xương heo. Còn đây là tép bạc rang. Rang đường. Tối thì đãi bánh hỏi không có sôi, còn nếu sáng mà ngày tôi sôi cỡ 6 kg đủ không? 7 kg? Mình ăn tôi ăn 1 ký rồi đó. Tôi ăn với Hôm qua mà thao chuốt cây đó mà sao không thấy dọn nè. ăn tự nhiên nữa con. Dạ. Thôi. Đã 4 tiếng đồng hồ trôi qua và bây giờ cái men bánh bò đã dậy thì cô bắt đầu làm chuẩn bị nguyên liệu để pha cái bột bánh bò. Mình làm nước dừa tươi luôn. Dừa phải rám rám ha. Rám mận nó mới hô thôi. Dạ. Con thấy nhiều người ta cũng chả thèm làm nước dừa đâu, người ta làm nước bình thường luôn á. Nước dừa cũng pha với nước bình thường mới. Dạ. Ba trái luôn. Thì cái này con nhồi tới 2 kg lần. Dạ dạ. Bây giờ cô đang cân đo đong đếm. Giờ mình thiếu mình thêm nước lọc vô. Xong giờ đi đâu vậy? Cô pha 4 lít nước thì trong đó có khoảng lít nước cốt nè, lít rưỡi nước cốt dừa với lít rưỡi nước thường. Đưa lên đi. Bên kia thì cô Tám cũng đang say sưa ngồi làm bánh con sùng. Có đường phèn trong đó nữa. Dạ. Cô bỏ đường vào. Ôi nhiều đường ha. Tùy mình ăn ngọt mặn thôi. Cái này là mình bỏ khoảng nhiêu cô? Dạ. 3 kg đường. Dạ. Bây giờ cô sẽ bật bếp để khuấy cho nó tan đường ra. Dạ. Có nước cốt dừa là thơm đó. Vậy nước cốt dừa trong bột mình đâu cần phải chấm nước cốt dừa như bánh bò kia nữa. Nó béo sẵn rồi. Đây là cái thau bột lúc sáng ủ được 4-5 tiếng rồi, bây giờ nó nở rất là nhiều, nó nổi bọt quá trời luôn này. Tí xíu nữa cô sẽ pha lỏng ra cùng với cái nước dừa và cái nước cốt dừa hồi nãy. Sau mới bắt đầu mình hấp. Mấy cái con men nó ăn thịt bột xong rồi nó đẻ ra một đống không khí. Nên bây giờ bột nhìn rất là xốp và thơm cái mùi men. Mọi người biết tại sao bánh bò ăn ngon hơn ăn bột gạo hấp bình thường không? Tại vì mấy con vi sinh vật, mấy con men này tụi nó sẽ ăn cái bột và nó sẽ đẻ ra những cái chất khác, protein này, acid amin này, nên mình ăn và mình thấy nó ngon hơn và nó có nhiều đạm hơn. Thì bột này vẫn chưa hấp được đâu, cô sẽ pha cái nước cốt dừa, nước dừa và đường vào cho nó lỏng ra, xong mới bắt đầu hấp. Nữa không? Cái bột này sau khi mà quậy xong rồi thì cô sẽ lược bớt cái cặn đi, mấy cái cặn từ xơ dừa rồi nè. Xong rồi sẽ để 1 tiếng nữa cho nó sủi tâm lại mới bắt đầu múc đi hấp được. Bỏ luôn hả? Dạ. Ôi trời ơi. Cái này là cái diệm. Cái diệm. Diệm đó. Nó có cái lớp men giống như cái lu ha. Cái này cái này như là cái lu mà, dạ. Như cái kiệu á. Dạ. Đó, đồ nghề thấy không? Toàn là thứ dữ không à.
Ở đây mọi người sẽ dùng trứng vịt để làm bánh bông lan. Tại vì trứng vịt thì lòng đỏ nhiều hơn, với lại làm nó béo hơn, nên người ta chuộng trứng vịt hơn là trứng gà công nghiệp. Mình đánh lòng đỏ lòng trắng chung luôn. Rồi đánh chung. Dạ. Này ký đây. Hộp vịt cũng cân ký ha. Hộp vịt cũng cân ký, đường cũng cân ký. Đây cũng có trứng bự trứng nhỏ ha. Nếu mà đúng với trứng vịt là lòng đỏ bự chảng ha. Rồi vậy đánh không luôn. Để 1 canh đồng hồ coi bao nhiêu lâu nó nổi nha. Ở đây mấy cô thích đánh bằng cái đồ đánh lò xo này hơn, vì mấy cô bảo là nó sẽ bông hơn, nó cứng, nó xốp bánh hơn đúng không cô? Xốp hơn, chứ còn không thích đánh bằng máy đánh nó không có xốp bằng. Bỏ đường mình đánh chung luôn. Đấy, bánh bông lan trứng vịt kiểu truyền thống của miền Tây. Ngày nào cũng làm này là lên bắt tay luôn á, lên cơ luôn á. Nên đâu phải để mà đánh quá sụi tay. Sụi tay hả? Đó, đánh xuống luôn sụi tay quá. Đây là mẻ bánh gai cuối cùng, cộng thêm 5 cái bánh tròn tròn đây. Được 2 bịch bên kia với lại một sau bên đây, chắc là khoảng được 3 bịch đó. Rồi mấy cô bên đây thì đang ngồi đánh trứng vịt với lại đang ngồi gạn cái bột bánh bò. Dự trù là 1 tiếng nữa thì nó sẽ bông lên và mình có bánh bông lan ăn. Cái này đánh khoảng bao nhiêu lâu được cô? Chừng nào thấy nó bông là được hả? Ha. Dạ. Hơn 1 tiếng thiệt luôn. 1 tiếng nữa sao? Thì chừng vậy đó đi. Có tiếng có ăn đó hết chứ. Thì tiếng có ăn. Tiếng có ăn ha. Phải không? Tiếng có ăn. Năm bé bá này làm gì? Đây là 1 ký trứng vịt đã được đánh bông lên. Mọi người thấy nó biến màu trắng không? Và nó mềm. Vì đây là lòng trắng lòng đỏ đánh chung luôn, cho nên khi đánh thì mấy cô dựa vào kinh nghiệm, khi thấy nó nhẹ tay và nó bông là được, chứ không như mình đánh cái kiểu làm bánh bông lan gato ở trên Sài Gòn thì mọi người sẽ đánh lòng trắng trước và nhìn cái chớp của cái phần bông này, còn ở đây thì lòng đỏ lòng trắng chung hết. Rồi bây giờ cô sẽ bắt đầu rây bột, trộn bột và nướng ở bên kia. Mẹ nào trộn bột mẹ nấy nha. Dạ. Tại vì nếu mà mình trộn trước thì trong thời gian mình đổ rất là lâu, có thể nửa tiếng 1 tiếng mới đổ xong. Thì trộn trước như vậy cái bột sẽ xẹp mất, nó không còn nở nữa. Thành ra là cứ để lòng đỏ lòng trắng riêng bên đây, bột riêng. Cái cô cứ trộn bột theo từng mẻ. Nhưng mà cái này đúng là cần phải có kinh nghiệm lắm á. Tại vì ai mà không có chắc tay mà bỏ bột vào, nhiều bột hoặc ít bột thì cái bánh nó cũng sẽ bị khô hoặc cứng hoặc mềm, nó không có đạt chuẩn liền. Thành ra là tùy vào kinh nghiệm mà mọi người sẽ lường cái bột bằng tay và quậy cảm giác cái tay để mà đổ. Xíu nữa con đã thấy nó nở rồi đó. Nướng bánh nó nhìn thấy ham quá ha cô Tấn. Mọi người thấy cái bếp này không? Ở cái nhà bếp này, một cái lò nướng bánh bông lan, một cái lò hấp bánh bò, ở bên kia thì một cái bếp lò để nấu cơm chiều, cho nên trong đây rất là thơm mùi khói. Ngọt mùi khói. Thôi mình nói thơm đi nghe cho. Ôi màu đẹp quá chừng nè.
Cho con ăn thử một cái nha Tám. Đó ăn đi. Muốn ăn mấy cái ăn. Thì con bóc á. Luôn đi. Đây là cái bánh bông lan vừa mới nướng xong. Bây giờ mình sẽ ăn thử cái bánh này. Đây là cái bánh đầu tiên mới ra lò. Nhìn đẹp ha. Rất là xốp. Ở bên ngoài thì nó kiểu hơi cứng cứng, xốp xốp. Ở phía trên này nó sẽ mềm hơn nè. Tại vì phía trên đây chắc là vẫn chưa có nóng bằng. Cho nên phía dưới nó vàng mà ở trên thì nó vẫn còn hơi trắng một tí. Cái ở bên ngoài nó là xốp, ngọt và béo. Bánh vừa nướng xong nên nó vẫn còn ẩm á, và nó vẫn khá là mềm. Thường bánh này nếu mà để lâu thì nó sẽ càng ngày càng khô đi. Cho nên ăn lúc vừa mới nướng xong như vậy là ngon nhất. Tám nướng bánh bông lan như vậy có khi nào Tám hay ăn bánh bông lan không? Hay là thường mình nướng cho người ta ăn thôi? Mình cũng ăn, mà mình nướng mình hơi ngán. Kiểu mình ngồi mình nghe mùi riết cái mình ngán đúng không? Nghe mùi cái ngán. Dạ. Nếu mà mới nướng xong là ngon nhất. Mọi người có nghe được cái tiếng xèo xèo trong đây không? Đó là cái bột nó sủi bọt. Nãy giờ đã để thêm được khoảng 1 tiếng mấy rồi. Và sắp hấp được rồi. Bây giờ sẽ chuẩn bị hấp bánh bò. Trời, đội nón lá đem mắt kiến, đeo khẩu trang luôn. Như ninja luôn. Cũng tha một xíu dầu cho nó đừng dính. Mình coi trên TV nó làm bánh bò á, lấy cái chảo chống dính ra. Dạ. Mà đổ dầu vô, pha với cái đầu đổ bánh bò vô, bắt lên là than nóng à. Mình nấu chín rồi. Dạ. Dở ra thì bánh bò nướng gì đâu chứ thì nó hơi vàng vàng, trên này nó chín ốc ăn cũng thơm. Thấy người ta làm bánh bò nướng bằng nồi cơm điện, bánh bông lan bằng nồi cơm điện nữa. Mình hấp cho cái sửng nó nóng trước, không mới chế bột vô. Cho sửng nóng trước rồi dạ. Rồi lên mới chế bột vô. Khi mà hấp bánh bò mọi người sẽ thấy lửa sẽ rất là lớn, và mọi người có để ý cái nắp dung nồi này không? Nó sẽ hơi nhọn lên. Mục đích của nó như vậy là để hơi nước bốc lên nó sẽ không có nhiễu ngược trở lại mà sẽ bị chảy xuống hai bên thành. Nó sẽ làm cái bánh của mình nó đẹp hơn, nó không có bị nhiễu nước và nó lốm đốm ở trên mặt. Đây, cô lấy dưới đũa cô xông thử coi nó có còn dính bột là chưa chín, mà không dính bột là chín. Không dính bột, cái này không dính là gì? Cái này chắc là không dính rồi, chín rồi. Chín rồi ha. Hình như còn dính xí ngay ở giữa. Xíu à. Thêm xí nữa cho chắc. Dạ. Thấy là nó chà bá giờ biết có để chè đó. Ui da. Chưa, tí nữa. Cô Tám có tuyệt chiêu là chỉ cần dùng ngón tay rờn cái là biết chín hay không. Thơm men quá chừng. Cái này là vậy lắm thôi. Dạ. Đây là cái bánh bò đầu tiên. Có mấy cái lỗ là ngón tay của cô Tám. Cái này là béo dữ lắm luôn á. Béo dữ lắm luôn á. Chỉ mua một ăn. Qua chục ngàn chắc làm ngon đó. Cái gì?
này đi. Dạ dạ, con cảm ơn. Nó còn nóng mà nó hơi dẻo dẻo ha. Dạ. Thơm quá. Thơm men với nước cốt dừa. Này để lạnh một xíu nữa nó dai hơn. Để nguội đó. Dạ. Dai. Giờ nó còn hơi mềm cho nó nóng. Đây là cái nồi thịt kho cơm chiều, lúc sáng hay là tép rang, chiều là thịt kho. Dĩ quýt. Vô con. Đi vô ăn cơm, đi. Đi. Vô ăn cơm. Sáng giờ ăn chực quá trời. Ui da. Đi vô, chạy vô. Đi vô. Chiều nay thì sẽ ăn cơm với lại canh đu đủ và thịt kho tiêu. Trời tối rồi. Bây giờ về tới đâu? Về tới Cà Mau hả? Dạ, con về lại thành phố Cà Mau. Nó sát bên. Dạ. Dạ. Cũng gần nhưng mà đi cũng khoảng 45 phút ạ. Tại đường nhỏ nhỏ chạy không quen nó cũng chạy chậm chậm à. Dạ, có cái bếp nữa ha. Đất này là nóng nè. À. Để đổ qua cái thau. Cái ổ bánh này đẹp quá nè. Cho nó vô đây đi. Nhìn thành quả của cô cháu mình sáng giờ cũng hoành tráng bộ. Rồi lấy hai cái quay đó, chất ngang hai cái bột đó để ngang quá. Đây mọi người thấy không? Giấu đi. Nhặt cái này đi để tôi quay chúng cái này kỳ lắm. Đây bánh bò, bánh gai hay là bánh con sâu. Khoan, để cô để này vô quay cho người ta chửi chứ. Thôi. Còn bên kia là bánh bông lan. Đó. Để này bỏ kia bên. Mấy cô đang giấu mấy cái bánh xấu đi. Mấy cô bảo là bánh xấu lên người ta thấy người ta la chết. Chất vô hộp đàng hoàng ha. Chất vô hộp đàng hoàng coi trên này. Quay đưa bả ra nước ngoài rằng bả kiếm coi có anh Việt kiều nào không nha. Giờ phải tiêu chuẩn của cô Tám là gì nói ra để con sẵn con giới thiệu luôn. Vậy cô Tám thích mẫu người sao? Đó đi, ngại cùng với từ cao to. Cao hơn mình là được đúng không? Tôi thích như bác Nguyễn Duyên, bác không xe gì hết nha. Bác như cái chết ta. Hồi nãy hai cô cháu tôi ngồi tính đó. Dạ. Tính hết trơn, tính 2 trái dừa là bao nhiêu tiền ra, bao nhiêu tiền vốn, bao nhiêu tiền bánh, bao nhiêu tiền vốn, rồi bao nhiêu tiền đường hả? Lời được bao nhiêu 70-80 ngàn vậy? Lời 70-80 ngàn. Theo như bán ra đó là bánh này là bán ra 70 ngàn ký, phải không? Mà mình mần là cái nguyên liệu của mình á, là nó hết trơn, tính hết trơn đó. Than nướng rồi này kia nọ tính hết trơn là lời được 70 ngàn. Ký lời 70 ngàn. Không, 2 ký 2 ký này nè lời được 70 ngàn. Ảnh ấy, con đặt tới 90 ngàn. Mất nữa con đem đã cho cha nó thôi, của cha nuôi cha mới ăn. Rồi. Thật sự ông không có 90 ngàn. Cô Tám cô vẫn bình tĩnh ngồi làm từng cái nhân chuối. Không màng thế sự. Tổng cộng có tới 24 đòn bánh tét. Bỏ vô luôn nha Tám. Bỏ vô. Nhìn thấy hầm quá hả? Trời ơi. Đó, thấy đã không? 70 cái bánh ú. Chào tạm biệt mọi người, mình là Khoai. Nhớ bấm đăng ký để xem thêm nhiều clip về du lịch và ăn uống của mình mỗi tuần nha.